bên trong ai cũng có một vài vết thương có kẻ cất vết thương vào lời nói nên ai cũng biết có người cất vết thương vào im lặng nên không ai hay có người giấu vết thương nơi đáy mắt có kẻ lại giấu vết thương trong nụ cười bên trong ai cũng có một vài vết thương nhưng những giọt nước mắt thấm ra từ vết thương của mỗi người lại khác nhau có kẻ tràn qua khóa mắt có người thấm ngược vào trong bên trong ai cũng có một vài vết thương có kẻ biến vết thương thành một sự hiểu biết có người lại biến vết thương thành một nguyên nhân sinh ra một vết thương mới đau hơn. Mỗi vết thương lành lại sẽ trở thành một sự hiểu biết, biết nguyên nhân vết thương đã được sinh ra, biết cách làm vết thương lành lại, biết làm thế nào để vết thương tương tự không còn xuất hiện trong lòng mình vào ngày mai nữa và biết cách để không gây ra vết thương trong lòng người khác. Mỗi viên ngọc trai chính là cách một con trai biển kể cho con người nghe cách chúng đã biến một vết thương trong lòng mình thành ngọc và mỗi khối trầm hương chính là cách cây gió bầu kể cho thế gian nghe cách chúng đã biến vết thương trong lòng mình thành trầm. Con người khi vừa sinh ra đã mang sẵn bên trong mình những vết thương, vết thương chung của loài người, và từng ngày chúng ta sống chính là cách ta cho nhân gian nhìn thấy chúng ta đã biến vết thương bên trong mình thành điều gì.